Trời trời đang có hạt mưa, tôi sẽ phát qua cỏ trước để căng bạt. Tôi sẽ căng bạt lên trước để tránh bị mưa ướt. Và nó đang có những hạt mưa nhỏ nhỏ. Giờ tôi đã căng xong bạt để tránh mưa. Tôi sẽ căng lèo lên. Ở đây có rất nhiều quả cỏ. Sau khi tôi căng bạt thì quả cỏ đã bám hết vào tay tôi. Giờ tôi sẽ vũi chúng nó đi. Tôi sẽ dựa nó đi để tôi sẽ căng bạt lên, căng lèo lên và nó dính vào lèo của tôi.
sáng ngủ dậy tôi hơi lạnh. Thời tiết buổi sáng ngày hôm nay thì âm u, nó đang có sương, mây mù kìa. Đó. Buổi sáng ngày hôm nay mây sương mù đang bay lên. Buổi sáng trên xe Thạnh cảm giác rất là thoải mái. Giờ tôi sẽ về đi uống một chút trà và ăn bánh buổi sáng. Mùa thu, mùa làm ly nước, ngắm mây đang đi lên, thoải mái thư giãn.
Trời sầm tối rồi, bắt đầu chuyển lạnh, mình phải mặc thêm một chiếc áo khoác này mới có gì chống chọi được. Ôi, lạnh lắm. Bây giờ mình sẽ đi kiếm củi để về nhóm bếp sưởi ấm và nấu ăn buổi tối luôn. Ôi lạnh quá.
ở bên dưới ấm lắm, không còn cảm giác lạnh. Rồi.
Mình sẽ cho cái này đun vào trước, nó chín trước, đến nó lâu chín hơn. Thả mì vào, nước sôi rồi.
Để mình thử vị nó như thế nào. Mùi rất thơm ạ. Chua chua, thơm của phô mai, có vị tê tê hơi thanh nhẹ. Rất là ngon.